Patma Kureni biya kana hai Kureni rakayan handicap 4 handicap loan saje la ho amelo nana deno stekalune thaye na melo tua kadaw la te mete kunne ogunne na kwana ar ko ma he ke ne sliver na to ada kuna ya hani kete sei locker ma da ke ko piasi lai ko papa men ya pen ana hani ke sebe ma oi di sebe ma magade gitu overall Anama limitine hanike nya ne de prima con ai me de apagaset me ma metniga lupe nem segulu pre na pede mete gulu na omeo na handicap zone ma yok kre de na hơn ada ko la te ne ke yete ma he me gulu de a scholar ma ko na batto ko na dia vito ma yiti le ma ko na me di pon ma dia handicap non di pon di potilli da ya potilli da ku no mai me te me chono sama akhi tu rue ba de la de chu le pia bia ba di po pa ma na ka te ne me ba hu da ku na ma ro me ma o ya so po no me re ko mo ba o te me ba hu ko me he nye bo me ya ta kwa me chono lo ba cho ko me ni ke lo yo luôn thì handicap 4 in nãy mà Same ya na bai ko na ba ti saje la ho ma o si na lon a vita ne via ma na se na bo e vele de an ma handicap loan ka sho ma bo te rồi mega saga me see if it's a good quality, if it's a good sugary liquid or not. So that is what they did all day, just tasting. Yeah. But this is a mini version of what's happening inside of the kettle. Does it vanillate? Like, is it more vanillate filling in there? De va melo na na. To de avie vituel ma bi o met ki go. Akko de akko ne gi. Yeah. Fermentation process. How does it happen? They have some food here as well. Yeast process. Porvara de ba de no stekalune thaye na
Mela tua kedaula dia. That's kind of beer. Don't drink it yet because we are going to do a pumpkin tasting all together. Anh nhớ. Ô cái bia thì khét được phía cho tụi bia thua. Let's cheers together, which is Prost. So, 3, 2, 1, Prost! Perfect. All right. Follow me to the VIP section where you can pick up drinks. Mere ne ô bia ne ô na chỉ men nó có đứa luôn. Anh mà brutal. Nè cái ô na em lo đi về ô cái nào taste bia. À phải ăn tầm mau lo cho bà cờ vào lúc xíu. Ok, cũng này mà phải về mệt thế từ về bia anh. Mà sao mà? Anh đã bị phê và vì nếu thìผมไม่ซ้ำฮะแล้วสิ่งนี้แล้วผมไม่เก็ตถ้าว่าไปแค่แฟนก็ฮะว่าจะเดินเนี่ยบีอ่ะเดินไปว่ามันไปยุ่ยบ้านเขาบ้านเขาก็เลยก็ยัดกี่ก็มันไม่ทนหรอกเลยเนี่ยมาไปดีไซน์ไม่ไปบีอ่ะฮะดีไซน์ไม่เต้มารัฐสมัยกรณีเฮนิเกนี่เนี่ยที่ท่านนี่วิซีที่ว่ามาไปชาไปเทกาปะแล้วไปจับชาได้เงียบป่ะมั้ยโนทูบนมันได้กันไหนมาวิชันนักโกะจัดคุณเลยกันนับเบียตะกว่าให้โอลงเนี่ยเพิ่นอันได้กันไหนนับเบียนะจัดนี่ก็เพิ่นจัดคุณเลยกันเพิ่นSecretário. Primeira é uma mentira. Cái chicken mà thể phá đỡ thì cứ có hả đỡ sọp để nó trôi xa cái bên kia còn ô nó cái đồ mà thể biết thể mấy trôi cái cơn lập chicken là phải bây giờ bên mà để nó phá cái này là cuốn hay là flavor xin đi ra cái kia vậy đi ra cái bên giờ follow cái cái mà theo đó rooftop là ô cái đâu cái bị giàn cho thoát thua là đâu cái này bị giàn thay cái rooftop chia cái luôn đấy ta coi mà regular ta coi mà ở cô mà hay cái này silver này thơ khô luôn các bạn cái Osaka này nó có phô này Osaka tụi chủ nữa apa cu ya Osama tu ada kona papa be ona ma de pe oro regular kona kila na fresh brew na he kila do khi nó rồi khi này này awa kwa chu mai gì đó nó tính này gì đó là pusat ini thơ mà đi thơ tu phải sẽ chữ với tạc không? Tạc bao nhiêu đúng không? Siêu trẻ bia mà mày đi tạc bao nhiêu? Nếu mà đâu khạc Louis V nó này ô trẻ này ô lon màแต่ว่าทุกชาติก็ได้เปกูนึกว่าได้เปกูไปโอดมได้ใช้โอดมาให้ยาหรอกอันนั้นให้โอก็ว่านะมีที่คุณเนี่ยโอคุณเนี่ยนะว่ามันเนี่ยตัวเจ้าเซลก็โอเคเดี๋ยวนึงมาเป็นมีที่บิยาไปร้านนั้นคืนนี้นะก็ไม่ซ้ำแห่นะนี่อ่ะนะเดี๋ยวทุกคนนะทายมานั่นนะร้านคืนนี้ร้านกันยังนะปัตมาคืนนี้บิยากันนะแค่นี้เกอันน่ะวินาวิดีโอก็สิ่งนี้โอ้โนโรนอันนั้นซีให้เมกามาให้โอเลกันนะมีให้เมเทก็จะดูสิบิยาราก็ดูสิมุยสิมา
thôi được cái sự công ni mùi gì mà nó béo nè ha ok hẹn kia thua mà để từ cái ban này cái to be lovely ha